hỏi cuộc đời làm sao để vui, hỏi niềm vui thì niềm vui chỉ mỉm cười, lại hỏi nụ cười thì nụ cười bỗng vỡ, nụ buồn nơi này bỏ quên cho ai. Xin hỏi người già nỗi buồn ở đâu ra, hỏi tình duyên thì tình duyên chưa trả lời, rồi hỏi mẹ hiền ngày ngày nấu bếp, mẹ cười xoa đầu, mẹ hát dù còn. Giang thì là gió cuốn mây bay, giang thì là nước lũ xoay xoay cuộc đời, giang thì là trái đất quay quay nên kiếp sống loay hoay. Giang thì là gió cuốn mây bay, giang thì là nước lũ xoay xoay cuộc đời, giang thì là trái đất quay quay nên kiếp sống loay hoay. Trời sắp mưa rồi, đi. Không. Đi. Huy không đi là Châu giận luôn rồi nha. Thôi Huy đi. Nhưng mà Châu phải hứa với Huy là ngày mai đi ăn kem với Huy nha. Để coi sao. Lại câu để coi sao. Huy nghe câu này hoài Huy dị ứng luôn. Huy mà không muốn để coi á hả? Thì câu trả lời là không. Thôi được rồi, được rồi. Thì để coi sao. Nhớ nha. Ngày mai Huy đại hội rùa, không gặp không về. Đâu, nhớ nha, 2 giờ. Để coi làm sao. Châu, thì quay lại. Là sao hả ba? Trời, cái thuộc lui lại đó.
ngồi đây nghe ba hỏi nè. Tại sao bữa nay cô đi học rồi về trễ tới 20 phút lận? Bộ tan trường rồi đánh đôi đánh đỏ với bạn bè đi ăn quà giặt phải không? Ba, con đâu có đi ăn quà giặt đâu ba. Mẹ nói đó là mẹ nấu cá lóc kho cho con ăn, cho nên con để dành bụng về ăn cơm với ba mẹ chứ bộ. Vậy tại sao con về trễ? Ông sao kỳ quá vậy? Sao kỳ? Con mới lớn rồi mà ông cứ rầy nó hoài à. Con gái cưng của mẹ, rửa tay rửa mặt ăn cơm nha. Bữa nay mẹ có nấu cá kho cho con ăn á. Vậy hả mẹ? Cái gì? Nói nghe không được. Ai nói nấu cá kho tao nó kho, cá kho. Vậy em. Trời đất ơi. Em muốn nấu, em muốn khoai, muốn luộc gì cho con em ăn cũng thiệt kệ. Thiệt gì hả em? Trời ơi, ba nổi ốc hết trơn nghe mẹ mày xin em đi tao nè, nổi ốc hết trơn cái đội. Chứ phải như ông đâu, khó quá. Bà nói vậy là không đúng. Không phải là khó, nhưng mà có biết là sắp tới kỳ thi tốt nghiệp của con rồi. Nếu mà tôi không nhắc nhở để nó lo ôn bài ôn vở, đủ nó thi rớt thì tôi lên. Ba, sao? Con gái của ba học lúc nào cũng giỏi chứ bộ. Con làm lớp trưởng 3 năm liền mà. Đó, wow. Lớp trưởng 3 năm rồi đó. 3 năm hả con? Quá trời vậy đó. Con thông minh giống ba nè. À. Giống mẹ, đẹp, dễ thương nhất đời đúng không? Ông nghe con tôi nói không? Nghe đẹp, chưa? Dễ thương, ai đi ngon đẹp. Nè. Cái gì? Sao ông nhìn tôi dữ vậy? Bà chồm tới chút xíu tôi nhìn coi. Ông nhìn tôi, mặt mẹ có gì không? Không, tôi có gì đâu. Bảo đảm chiều nay bà phải đi mỹ viện. Đi mỹ viện làm gì? Con để sửa cái lỗ mũi của bà. Lỗ mũi tôi làm sao? Bị gì con? Có méo gì mà gì đâu. Không có gì. Không phải méo nhưng mà nó bự như trái cà chua. Vì con gái bà nó khen bà nở ra, không sửa là ai coi cho được. Trời ơi, mẹ đó mà. Mẹ con tôi đẹp giống nhau mà. Dễ đúng thương rồi. Ôi, tự tin quá ha. Hai mẹ con mà đẹp còn tôi xấu mà. Xin lỗi ảnh đế của số này. Nè, đẹp á thì có mẹ nha, mà lẻo mép thì không có nha con. Mẹ này cười. Thôi bây giờ mời lẻo mép. Ba, con đâu có lẻo mép đâu mà ba. Xin lỗi, mời lẻo mồm. Rửa ba. Mặt, rửa tay, rửa ba mẹ. Trưa ba rồi. Ba này cứ chọc cũng hoài ngày thiệt. Con mà con gái của bà nó giận cái tướng nó đi còn ghét không? Giống hết bà ngày xưa vậy. Châu tới rồi hả? Vậy bây giờ mình đi ăn kem nha. Châu có muốn ăn cái này không? Muốn không? Châu đâu có thích ăn cái đó đâu. Vậy thôi mình đi. Bye chị nha.
Châu ăn đi. Giờ còn sớm, hay là tụi mình ăn xong đi đầm sen chơi ha. Để coi làm sao. Để coi sao. Mối duyên thiết tha lòng ngất ngây, tình yêu như gió thoáng qua trong chiều. Tình yêu hình như là mây trắng lướt bay trong chiều thật chân vương. Tình yêu thật rất vấn vương. Tình như giọt sương nhỏ trên những chiếc lá trong vườn thật dễ thương. Tình yêu thật rất dễ thương. Tình yêu ngon như viên kẹo men. Cắn đôi bước bên nhau yêu thương mình trao tình đầu yêu với tiếng tí tách mưa ướt sân trường ta có nhau. Châu là bạn gái của Huy nha. Để coi sao.
tiếng yêu anh. Tình yêu em lâu hơn cuộc đời, còn vĩnh viễn bên anh mọi thời. Hoài in dấu trong con tim em, dù năm tháng qua vẫn câu nói cũng vẫn chưa thành, ngàn bài thơ cũng vẫn chưa hay. Bằng tình yêu em trao cho anh từ trong đáy tim, một lời yêu thiên thu chưa quên, một lời thôi sâu hơn mong manh, một lời thôi mặt đi vội vàng.
chuyện hôm qua khiến cho lòng em ngỡ ngàng. Giữa căn phòng im tiếng người, ngoài kia gió gào mưa vẫn rơi. Trái tim còn in bóng hình, có anh kề bên nói cười. Người là ánh sáng của đời tôi. Khi anh đã bước đi chẳng quay trở về, nghe như trong lòng em rằng trái tim đã hiến dâng người. Đời em vô nghĩa khi lìa xa người ơi. Cơn giông tố thoáng qua rồi sẽ phai tàn, xin bao dung để tình yêu mãi chứa chan. Cõi thiên đường sẽ hoang tàn nếu vắng anh. Ngàn trăng sao nhớ anh đêm đêm. Anh đã cất bước quay mặt đi vội vàng. Chuyện hôm qua khiến cho lòng em ngỡ ngàng. Giữa căn phòng im tiếng người, ngoài kia gió gào mưa vẫn rơi. Mong anh hãy thứ tha lời nói vô tình. Giờ đây giữa trái tim còn in bóng hình, đời tôi. Khi anh đã bước đi chẳng quay trở về, nghe như trong lòng em băng giá tái tê. Em ơi hay rằng trái tim đã hiến dâng người. Đời em vô nghĩa khi lìa xa. Cơn giông tố thoáng qua rồi sẽ phai tàn, xin bao dung để tình yêu mãi chứa chan. Cõi thiên đường sẽ hoang tàn nếu vắng anh. Ngàn trăng sao nhớ anh đêm đêm. Trở về nghe trong lòng em băng giá tái tê. Em ơi hay rằng trái tim đã hiến dâng người. Đời em vô nghĩa khi lìa xa người ơi. Cơn giông tố thoáng qua rồi sẽ phai tàn, chẳng sao nhớ anh đêm đêm. Ngàn chẳng sao nhớ anh.